Những năm qua xuất hiện rất nhiều thông tin về việc Trung Quốc mua giun đất. Vậy thì họ mua giun đất để làm gì? Trước hết hãy nói về vai trò của con giun. Trong y học cổ truyền Trung Quốc, giun đất không được gọi là giun. Nó có một cái tên nghe mỹ miều hơn rất nhiều. Địa long. Địa long tức là con rồng sống ở dưới đất. Ngay đến đây đã thấy khác hẳn rồi. Địa long xuất hiện trong các sách thuốc cổ từ hàng ngàn năm trước, được xếp vào nhóm dược liệu có tác dụng mạnh về hệ tuần hoàn. Theo cách giải thích rất đông y, địa long có thể thanh nhiệt, thông kinh mạch, trấn phong, lợi tiểu. Còn nếu nói theo ngôn ngữ hiện đại cho dễ hiểu, thì nó thường được dùng trong các bài thuốc hỗ trợ điều trị cao huyết áp, tai biến, đột quỵ, đau tức ngực, các vấn đề liên quan đến tim mạch và mạch máu não. Đây là nguyên liệu nằm trong những đơn thuốc rất nặng đô thường dành cho những người lớn tuổi. Và có một con số rất đáng chú ý. Tại Trung Quốc, số người mắc bệnh tim mạch đã lên tới khoảng 330 triệu người, nghĩa là cứ hơn 4 người thì có một người liên quan đến tim mạch. Thống kê cho thấy cứ 5 ca tử vong thì có 2 ca xuất phát từ các bệnh này. Dân số Trung Quốc lại đang già đi rất nhanh, người già thì uống thuốc nhiều mà bệnh tim mạch lại là bạn đồng hành của tuổi tác. Chính nhu cầu ấy kéo theo nhu cầu thuốc đông y tăng mạnh, đặc biệt là các loại thuốc chuyên trị tim mạch. Và trong rất nhiều những loại thuốc đó, giun đất, địa long là thành phần không thể thiếu. Không phải một hai loại mà là hàng chục loại thuốc khác nhau, viên nén, viên nang cho đến thuốc dạng bột, dạng miếng dùng trong các bệnh viện. Thế là Trung Quốc sang Việt Nam mua giun. Trước hết cần hiểu rằng Trung Quốc không đủ giun nên họ mới sang Việt Nam mua giun. Vì sao không đủ thì sẽ nói chi tiết ở phần sau. Nói về giun đất và Việt Nam thì Việt Nam có lợi thế rất rõ, khí hậu nóng ẩm, đất nông nghiệp rộng, nhiều vùng trung du và miền núi vẫn còn đất tơi xốp, ít bị khai thác công nghiệp nặng. Với thương lái Trung Quốc, đây là một vùng nguyên liệu mới. Giun đất tự nhiên ở Việt Nam, nhất là các tỉnh miền núi phía Bắc, Tây Bắc còn khá dồi dào so với nhiều khu vực bên kia biên giới. Ngày xưa thì giun nhiều lắm nhưng bây giờ ở quê thấy rất ít giun. Giun đất ở Việt Nam thường không xuất khẩu chính ngạch với danh nghĩa là dược liệu. Phần lớn được thu mua qua thương lái trung gian, gom hàng nhỏ lẻ, phơi hoặc sấy khô tại chỗ rồi đưa sang Trung Quốc theo đường tiểu ngạch. Khi sang đến nơi, giun Việt Nam được phân loại kiểm tra lại rồi hòa chung vào nguồn giun nội địa để làm nguyên liệu địa long cho các nhà máy dược. Người mua cuối cùng không quan tâm giun đến từ tỉnh nào của Việt Nam, họ chỉ quan tâm đó có phải là giun tự nhiên hay không. Giá thu mua cao cũng là yếu tố giúp việc này lan nhanh. Có thời điểm giun đất khô ở Việt Nam được mua với giá lên đến hàng trăm nghìn đồng 1 kg. Với những người dân thì đây là một mức giá rất hấp dẫn và bắt giun đất là một việc xưa nay mà người ta vẫn làm. Chính vì vậy, việc kích điện săn giun bùng phát gần như song song ở cả Trung Quốc lẫn Việt Nam trong cùng một giai đoạn, đặc biệt từ khoảng 2018 đến 2022. Một điểm đáng chú ý là hoạt động này gần như không bị chặn bằng luật. Giun đất không nằm trong danh sách động vật hoang dã cần bảo vệ, cũng không có quy định cụ thể cấm khai thác. Vì thế ở nhiều nơi, người dân coi việc bắt giun là hợp pháp, thậm chí là nghề phụ để kiếm thêm. Điều này khiến việc kiểm soát trở nên rất khó ở cả Việt Nam lẫn Trung Quốc. Nói một cách thẳng thắn, Trung Quốc mua giun đất ở Việt Nam là có thật và không hề ít, nhất là trong bối cảnh họ thiếu nguồn cung trong nước. Nhưng điều đáng lo không chỉ nằm ở chuyện bán, mua mà nằm ở hệ quả lâu dài. Khi giun bị khai thác cạn kiệt, đất sẽ chai cứng, kém màu mỡ, nông nghiệp bị ảnh hưởng trực tiếp. Lúc đó người được hưởng lợi trước mắt là thương lái, còn người gánh hậu quả lâu dài lại chính là những người nông dân và đất đai. Quay trở lại với câu hỏi ở phần trước, tại sao Trung Quốc không tự nuôi giun đi? Trung Quốc công nghệ phát triển lắm cơ mà, tại sao không tự nuôi mà lại đi mua tận Việt Nam? Hay là họ đất rất là rộng, tại sao vẫn không đủ giun? Thì đây mới là điểm mấu chốt của toàn bộ vấn đề. Dược ở Trung Quốc có quy định rất rõ, chỉ một số loài giun đất tự nhiên mới được công nhận là dược liệu. Những loại giun nuôi phổ biến trong nông nghiệp hay thủy sản thì không đủ tiêu chuẩn, không được dùng trong y học cổ truyền, có nghĩa là giun nuôi là không được. Lý do được các nhà nghiên cứu Trung Quốc đưa ra là các loài giun tự nhiên có tính hoang dã cao, hoạt động khác biệt, rất khó nhân giống và nuôi đại trà. Nghe có vẻ khoa học nhưng kết quả thực tế lại rất đơn giản. Cầu tăng mạnh nhưng nguồn cung chỉ có thể lấy từ tự nhiên, và khi cầu vượt cung thì con giun bắt đầu có giá. Cách đây 20-30 năm, người bắt giun ở Trung Quốc vẫn làm rất thủ công. Họ dùng cuốc xới đất, đào từng con giun, mang về mổ bụng, rửa sạch rồi phơi trên sân. Một ngày vất vả chỉ kiếm được vài chục cân giun tươi mà giá giun khô lúc đó còn rất thấp, không mấy ai giàu lên nhờ nghề này. Mọi thứ thay đổi khi giá giun tăng giá gấp nhiều lần trong vòng 2 thập kỷ. Và khi tiền xuất hiện, công nghệ cũng xuất hiện. Máy kích giun hay còn được gọi là máy địa long ra đời. Cấu trúc rất đơn giản, một bình ắc quy, 2 thanh kim loại cắm xuống đất, dòng điện chạy qua, giun trong khu vực đó bị kích thích và chui lên hàng loạt. Hiệu quả thì khỏi nói, một người có thể bắt hàng trăm kg giun tươi mỗi ngày theo những phỏng vấn. Chỉ cần làm sạch, phơi khô là biến đất thành tiền.
đó là con số không biết có bị phóng đại lên hay không, nghe cái thế ảo ảo. Từ đó, săn giun không còn là nghề phụ mà trở thành con đường làm giàu ở nhiều vùng nông thôn. Từ đồng bằng ở Hà Nam, An Huy, Giang Tô đến vùng núi Quý Châu, Vân Nam, Quảng Tây, thậm chí cả rừng nguyên sinh và rừng cao su ở Hải Nam, đâu đâu cũng nghe tiếng máy kích giun. Mùa mưa, mùa xuân khi đất ẩm, giun nhiều, người ta kéo nhau đi săn như đi hội. Có nơi ban ngày săn chưa đủ, ban đêm còn mang đèn pin đi kích tiếp. Nhiều thợ săn giun lâu năm kể rằng có những khu vực trước kia đào đâu cũng thấy giun, giờ đi cả buổi không thấy được con nào. Khi một nơi cạn kiệt, họ lại chuyển sang nơi khác. Giun đất vốn là sinh vật gắn với đất đai, nay bị đối xử như tài nguyên di động, khai thác xong là bỏ. Giun tươi sau khi bắt được sẽ được bỏ nội tạng, rửa sạch rồi phơi hoặc sấy khô. Trung bình 10 cân giun tươi cho ra 1 cân giun khô, nhưng với giá bán rất cao, công sức đó hoàn toàn xứng đáng trong mắt người bắt giun. Theo số liệu thị trường, hơn một nửa lượng giun đất bán ra được đưa thẳng vào những nhà máy dược phẩm, một phần khác vào các nhà thuốc đông y, phần còn lại dùng cho xuất khẩu và thực phẩm chức năng. Nói cách khác, giun đất đã hoàn toàn bước ra khỏi vai trò sinh vật tự nhiên để trở thành nguyên liệu công nghiệp. Và đây là điểm nghịch lý nhất. Cũng giống như ở Việt Nam, ở Trung Quốc, giun đất không nằm trong danh sách động vật hoang dã cần bảo vệ. Luật pháp không có điều khoản cụ thể cấm săn bắt giun. Vì vậy khi người dân bị hỏi, họ trả lời rất thật. Luật không cấm thì họ làm đâu có gì sai. Cơ quan chức năng rơi vào thế tiến thoái lưỡng nan. Muốn phạt cũng không có căn cứ rõ ràng, muốn ngăn cũng khó thuyết phục người dân khi lợi nhuận quá lớn. Vấn đề lớn nhất không chỉ nằm ở con giun mà nằm ở đất. Giun đất được ví như những công nhân cày ruộng miễn phí. Chúng đào hang, làm đất tơi xốp, giúp không khí và nước thấm sâu, phân hủy chất hữu cơ, tăng độ màu mỡ cho ruộng đồng. Khi giun bị khai thác triệt để, đất trở nên chai cứng và nghèo dinh dưỡng. Năng suất trồng cây giảm, hệ sinh thái bị phá vỡ, các sinh vật khác sống trong đất cũng bị ảnh hưởng theo dây chuyền. Nói một cách dễ hiểu, bắt giun hôm nay nhưng mai kia chính người nông dân sẽ phải bón nhiều phân hơn, tốn nhiều tiền hơn để cứu lại mảnh đất của mình. Và còn có một nghịch lý rất lớn đang dần hiện ra. Y học cổ truyền Trung Quốc dựa vào thiên nhiên, lấy thiên nhiên làm gốc, nhưng chính việc khai thác dược liệu không kiểm soát lại đang phá hủy nền tảng tự nhiên. Nếu giun đất tự nhiên cạn kiệt, nếu đất đai bị ô nhiễm bởi thuốc trừ sâu và kim loại nặng, thì chính ngành đông y sẽ thiếu nguyên liệu đạt chuẩn để tồn tại. Nhiều chuyên gia môi trường Trung Quốc đã cảnh báo nếu không thay đổi cách khai thác, y học cổ truyền có thể tự chặn đường phát triển của mình. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện, có thể thấy người Trung Quốc mua giun đất không phải vì tò mò, càng không phải vì ăn uống mà vì chữa bệnh và vì nhu cầu y tế rất thật. Nhưng khi nhu cầu đó kết hợp với tiền bạc và công nghệ khai thác thô bạo, con giun nhỏ bé cũng bị đẩy vào một vòng xoáy nguy hiểm. Giun đất từ chỗ là sinh vật thầm lặng dưới chân người bỗng trở thành vàng trong đất, và cũng như nhiều cơn sốt tài nguyên khác trong lịch sử, câu hỏi cuối cùng vẫn là chúng ta kiếm được bao nhiêu tiền hôm nay và để lại một mảnh đất ra sao cho ngày mai. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.